Sáng chung. Ở trên này nhiều nhà có lắm bà. Không có anh trai. Vâng. Chắc là bà người ta chê ơi sắp rơi kìa bà cầm. Vâng. Thôi nhiều phết rồi. Năm nay được ít là.
Chỗ ở đây phải được 2 cân. Okay. Bây giờ ăn cái gì để trước nhà kìa? Cái nồi nó bật đấy. Rồi, cắt. Con này rõ sạch mà sáng chung. Bốc hết cái này xong rồi xuống bốc kia. Phải bịt kín nó vào, mưa nó vào, nước mưa vào. Rơi một con này. Cho tôi đi. Bằng tôi này giúp người cho.
Đi đâu về? Đi đâu về đây này? Bụi hết đây này, Hoàng ha. Là bụi lắm.